Kawa Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Kawa Việt Nam muốn đưa ra một cái giải pháp là nước nóng tổng, tức là nước nóng trung tâm đấy, dùng bằng máy bơm nhiệt heat pump này, cấp cho toàn bộ các công trình biệt thự, lâu đài, khách sạn. Với cái công suất điện ở đây ấy là nó rất tiết kiệm điện và an toàn, tiện nghi. Ở đây là cái máy này ấy là có 1 kW điện thôi, nó sản xuất ra được 120 lít nước nóng một giờ. Đấy, cái bồn này là 300 lít thì nó sản xuất khoảng 2 tiếng đồng hồ, nó mất 2 số điện. Nên sẽ lưu lại ở đây là bồn này là 300 lít thì nó sẽ lưu lại được 48 giờ, trong 48 giờ nó tổn hao nhiệt từ 10 đến 15%. So với lại cái bình nóng lạnh truyền thống ấy là mỗi công trình ấy, ví dụ như là 5 hay là 6 cái nhà vệ sinh, 5-6 phòng ngủ thì là mất 5 cái bình nóng lạnh. Mỗi cái bình nóng lạnh này 2,5 kW, công suất điện nó tiêu tốn rất nhiều. Và thứ hai đó là không an toàn, nó không tiện nghi. An toàn khi sử dụng là có thể gây rò rỉ điện và điện giật. Tiện nghi là khi dùng bình nóng lạnh là phải bật chờ. Cái hệ thống ở đây lúc nào nó có sẵn rồi, luôn luôn mở vòi ra là có nước nóng. Đấy là cái giải pháp và máy nước nóng trung tâm bơm nhiệt để cấp cho các công trình biệt thự, lâu đài, khách sạn. So với lại cái bình nóng lạnh truyền thống nó tối ưu rất nhiều so về tiền điện, an toàn và tiện nghi. Đấy là cái giải pháp. Với cái máy điều hòa trung tâm Kawa này ấy là có cấu tạo và nguyên lý hoạt động nó tương tự như máy điều hòa. Nó sẽ an toàn và nó tiết kiệm điện. Công suất điện của 1 kW thôi. So với cái bình nóng lạnh, một cái bình nóng lạnh là 2,5 kW mà lắp 5 cái bình đã nhân lên tốn rất nhiều điện. Đấy là cái giải pháp mà an toàn về tiết kiệm điện năng. Với cái hệ thống ở đây ấy, thì là Kawa Việt Nam đại diện nhập khẩu và phân phối tại thị trường Việt Nam. Đây là cái bồn nước nóng 300 lít. Đây là cái dàn nóng trao đổi nhiệt giống như điều hòa. Sau đó thì chúng tôi kết nối với lại cái tủ điều khiển này. Tủ điều khiển này sẽ điều khiển hệ thống heat pump này. Đấy. Thứ hai nữa là ở đây là có cái máy bơm tăng áp biến tần. Cái bơm tăng áp biến tần này nó sẽ cấp nước lạnh xuống dưới nhà, nước sạch đấy, xuống dưới nhà này, xuống tất cả các phòng này. Và một nhánh nó cấp vào bình nước nóng này. Nước nóng này sẽ nối với lại cái máy bơm nhiệt kia, sẽ tuần hoàn, nó luôn tục sẽ có nước nóng và điều khiển qua cái hệ thống tủ điều khiển này. Chúng tôi sẽ điều khiển cái hệ thống. Đấy, đây là một cái giải pháp nước nóng trung tâm mà Kawa muốn đưa ra các giải pháp này cho các công trình biệt thự, lâu đài, khách sạn. Mỗi lần khi mà triển khai cái công trình xây dựng ấy thì chúng tôi sẽ tư vấn này, chọn cột áp, lưu lượng này, rồi công suất này để nên bản vẽ thiết kế hệ thống đường ống này. Sau đó là chúng tôi vào cho kỹ sư vào lắp đặt và chạy vận hành, bàn giao hệ thống để đưa vào sử dụng. Đấy là một cái giải pháp nước nóng trung tâm mà Kawa Việt Nam muốn giới thiệu cho các bạn. Xin cảm ơn.